Hỏa hoạn tại trụ sở Bộ Quốc phòng Nga ở Moscow. Liên quan đến chiến trường Đông Âu, có phải Tổng thống Ukraine ám chỉ khả năng rút quân khỏi pháo đài Bakhmut? Mặt khác, ông Zelensky nói Ba Lan sẽ giúp thành lập liên minh cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine. NATO tiếp tục thảo luận về chi tiêu quốc phòng trong một thế giới đầy rẫy nguy hiểm. Tổng thống Nga Belarus gặp nhau, tránh nhắc công khai về xung đột ở Ukraine. Ở diễn biến khác, Trung Quốc điều tàu chiến tiếp cận đảo Đài Loan trong thời điểm nhạy cảm. Trong khi đó, Chủ tịch Hạ viện Mỹ khẳng định Washington phải tiếp tục bán vũ khí cho đảo Đài Loan. Giữa cơn bão tố, cựu Tổng thống Trump kêu gọi Đảng Cộng Hòa bỏ phiếu giảm ngân sách cho FBI. Địa điểm Tổng thống Biden có thể đến thăm khi tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 ở Nhật. Biểu tình bùng phát sau vụ bắt bớ tại nhà thờ Hồi giáo ở Jerusalem. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng với các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Truyền thông Nga đưa tin một đám cháy đã bùng phát tại một tòa nhà thuộc Bộ Quốc phòng Nga ở trung tâm thủ đô Moscow. Đoạn video được các phương tiện truyền thông nhà nước chia sẻ trên mạng xã hội cho thấy một cột khói đen bốc lên từ trụ sở Bộ Quốc phòng ở Moscow trên phố Namenka gần Điện Kremlin. Hãng thông tấn TASS đưa tin đám cháy nhỏ đã được dập tắt và không có thương vong. Khoảng 19:30 tại một trong những tòa nhà hành chính của Bộ Quốc phòng ở Moscow, các nhân viên trực phát hiện khói bốc lên trong khuôn viên. Sở Cứu hỏa và Bộ Tình trạng khẩn cấp Nga đã đến hiện trường. Interfax dẫn thông báo cho biết. TASS dẫn lời các dịch vụ khẩn cấp địa phương cho biết ngọn lửa bao trùm một khu vực rộng 60 m². Hiện Bộ Quốc phòng Nga đang điều tra nguyên nhân vụ cháy. Liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu, AP đưa tin, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã giành được những cam kết mới về hợp tác quân sự và kinh tế với Ba Lan ngày 5 tháng 4. Đồng thời, ông cũng phát tín hiệu về khả năng rút quân của lực lượng Ukraine ở thành phố Bakhmut. Nhà lãnh đạo Ukraine đã có chuyến công du đến Ba Lan gặp gỡ người đồng cấp Andrzej Duda. Tổng thống nước Ba Lan thông báo Warsaw đã cung cấp 4 máy bay chiến đấu MiG-29 cho Ukraine. 4 chiếc nữa đang trong quá trình bàn giao và 6 chiếc khác đang được chuẩn bị. Tại một cuộc họp báo với Tổng thống Ba Lan, ông Zelensky đã nhấn mạnh những nguy cơ bị vây hãm ở Bakhmut. Thành phố gần như bị phá hủy hoàn toàn sau 8 tháng giao tranh. Tổn thất hai bên không kể xiết. Tổng thống Ukraine nói, với tôi, điều quan trọng nhất là không để mất những người lính. Và tất nhiên trong trường hợp chúng tôi có nguy cơ bị bao vây và tổn thất binh sĩ. Các tướng lĩnh ở đó sẽ đưa ra những quyết định thích hợp. Reuters bình luận, tuyên bố của ông Zelensky dường như ngầm đề cập đến khả năng Ukraine rút quân khỏi Bakhmut. Tuy nhiên, ông Zelensky cũng nhấn mạnh, nếu Ukraine ngày càng nhận được nhiều đạn dược và vũ khí thích hợp của phương Tây, chúng tôi sẽ tiếp tục chiến đấu, không chỉ ở Bakhmut mà còn cả các vùng lãnh thổ khác trên đất nước của chúng tôi. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây với AP, nhà lãnh đạo đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ pháo đài Bakhmut. Ông cho rằng, một khi thành phố sụp đổ, Nga có thể sẽ buộc Ukraine phải đưa ra những thỏa hiệp không thỏa đáng. Đáng chú ý, có mặt tại thủ đô của Ba Lan, Tổng thống Zelensky ngày 5 tháng 4 thông báo, quốc gia EU này sẽ giúp thành lập một liên minh gồm các cường quốc phương Tây cung cấp máy bay quân sự cho Ukraine. Động thái này tương tự như với xe tăng chiến đấu vào đầu năm nay. Nhà lãnh đạo Ukraine khẳng định Nga sẽ không đánh bại châu Âu trong khi Ukraine và Ba Lan đang hợp tác chặt chẽ với nhau. Chúng ta có mặt ở đây, vai kề vai, đoàn kết bởi tinh thần tự do, bởi những trang lịch sử vĩ đại và chiến thắng vẻ vang. Tất cả sẽ giúp cho chúng ta xích lại gần nhau hơn, ông Zelensky tuyên bố. Về phía Ba Lan, Tổng thống Andrzej Duda cho biết Nga đã phạm tội ác chiến tranh ở Ukraine và phải bị trừng phạt. Ukraine, quốc gia đang nuôi hy vọng mở một cuộc phản công trong thời gian tới, đã yêu cầu các nước đối tác cung cấp máy bay chiến đấu tiên tiến như F-16 của Mỹ. Là một đồng minh thân cận của Kiev, Warsaw đã giúp củng cố nỗ lực của phương Tây trong việc cung cấp xe tăng chiến đấu chủ lực cho Ukraine. Động thái gặp bế tắc ban đầu, nhưng sau đó đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg ngày 5 tháng 4 thông báo các thành viên liên minh sẽ phải đầu tư ít nhất là 2% GDP cho quốc phòng trong tương lai gần. Tuyên bố đưa ra trong ngày khai mạc thứ hai của hội nghị thượng đỉnh tại Brussels, Bỉ. Trong một thế giới đầy rẫy các tranh chấp và nguy hiểm, chúng ta không thể coi thường an ninh quốc gia. Chúng ta phải đầu tư nhiều hơn vào quốc phòng. Reuters trích lời ông Stoltenberg nói với đại diện của các nước thành viên. Vào năm 2014, tại hội nghị thượng đỉnh ở xứ Wales, các nhà lãnh đạo NATO đã đồng ý tiến tới chi ít nhất là 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP cho quốc phòng trong vòng một thập kỷ. Khi đó, NATO nói rằng quyết định trên là phản ứng với tình hình an ninh ngày càng xấu đi ở châu Âu sau khi Nga sáp nhập bán đảo Crimea. Gần 10 năm sau cam kết ở xứ Wales và hơn một năm sau chiến dịch quân sự, các bộ trưởng quốc phòng NATO sẽ tiếp tục thảo luận về cách chi tiêu quân sự. Dự kiến quyết định cuối cùng sẽ đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh NATO ở Litva vào tháng 7 sắp tới. Ở diễn biến khác, Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 5 tháng 4 đã chào đón người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko tại Moscow cho cuộc đàm phán diễn ra 2 ngày. Nhưng theo Reuters, trong bài phát biểu khai mạc, hai nhà lãnh đạo đều tránh nhắc về cuộc xung đột ở Ukraine. Tuần trước, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov thông báo Tổng thống hai nước sẽ thảo luận về lời kêu gọi ngừng bắn ở Ukraine do ông Lukashenko đề xuất. Tổng thống Putin hồi tháng 3 còn tuyên bố sẽ triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở nước láng giềng thân thiết. Chúng tôi đã làm được rất nhiều việc nhờ sự hợp tác trong các lĩnh vực. Chúng tôi sẽ tiếp tục thảo luận và cùng nhau giải quyết vấn đề đảm bảo an ninh cho hai nước, ông Putin nói với người đồng cấp Belarus. Reuters bình luận, Moscow là nước ủng hộ tài chính và chính trị gần gũi nhất của Mỹ. Tổng thống Lukashenko đã cho phép ông Putin sử dụng lãnh thổ Belarus làm bàn đạp để phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine vào tháng 2 năm ngoái. Nga và Belarus chính thức là một phần của nhà nước liên minh, một liên minh giữa hai nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ. Tổng thống Nga Putin ngày 5 tháng 4 cho biết có lý do để tin rằng cơ quan tình báo phương Tây nhúng tay vào những hành động phá hoại của Ukraine. Chủ nhân Điện Kremlin cáo buộc Kiev phạm tội chống lại các nhà quản lý, nhân viên an ninh, nhà báo và giáo viên Nga với sự giúp đỡ của các cơ quan tình báo phương Tây. Tuyên bố được ông đưa ra tại một cuộc họp của Hội đồng An ninh Nga với quan chức 4 khu vực mà Moscow đã sáp nhập vào Ukraine từ năm ngoái. Ông Putin đưa ra phát biểu trên 3 ngày sau khi blogger quân sự Nga Mladen Tatarsky bị giết sau vụ nổ ở St. Petersburg. Sự việc khiến cho giới chức Nga cáo buộc Kiev đứng sau dàn dựng. Cũng nói về nhà lãnh đạo Nga, trong một buổi lễ ở Điện Kremlin ngày 5 tháng 4, Tổng thống Putin nói với tân đại sứ Mỹ Glenn Tracy rằng việc Washington ủng hộ cuộc cách mạng ở Ukraine năm 2014 là nguyên nhân dẫn đến cuộc xung đột hiện nay. Tổng thống Nga cho biết quan hệ hai nước đang khủng hoảng sâu sắc, với các cách tiếp cận khác nhau về việc hình thành trật tự thế giới hiện đại, theo Reuters. Bên cạnh đó, ông Putin khẳng định Nga sẵn sàng hợp tác mang tính xây dựng với mọi quốc gia và sẽ không tự cô lập, bất chấp tình hình thế giới diễn biến phức tạp. Ngoại trưởng Anh James Cleverly ngày 5 tháng 4 nói với báo giới rằng Anh quốc cảm thấy khó chịu về mối quan hệ gần gũi, ngày càng khăng khít giữa Nga và Trung Quốc. Phát biểu sau cuộc họp với các bộ trưởng NATO, ông Cleverly cho biết liên minh quân sự sẽ phải rất cẩn trọng về các rủi ro và mối đe dọa tiềm ẩn, không chỉ đối với khu vực châu Âu, Đại Tây Dương, mà còn đối với châu Á-Thái Bình Dương. Ngoài ra, vị quan chức cũng nhấn mạnh, Anh quốc sẽ hướng tới mục tiêu ngân sách quốc phòng đạt 2,5% GDP và thúc giục các thành viên NATO khác đạt được tối thiểu là 2%. Cũng theo ông Cleverly, London sẽ tiếp tục làm việc trên con đường đưa Ukraine gia nhập NATO trong tương lai. Ưu tiên vẫn là cung cấp cho Ukraine những thứ họ cần để tự vệ, và chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc theo lộ trình đó. Cuối cùng là hướng tới tư cách thành viên NATO của Ukraine. Cơ quan phòng vệ Đài Loan hôm 5 tháng 4 cho hay, một nhóm tàu sân bay Trung Quốc đang hoạt động ngoài khơi bờ biển Đông Nam hòn đảo, trước khi nhà lãnh đạo Thái Anh Văn gặp mặt Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy ở Los Angeles. Được biết, Trung Quốc đã tuyên bố Đài Loan là một phần lãnh thổ. Bắc Kinh đã không muốn các quốc gia trên thế giới đặt quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan và cảnh báo sẽ trả đũa nếu cuộc hội đàm diễn ra. Cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết các tàu Trung Quốc do tàu sân bay Sơn Đông dẫn đầu đã đi qua kênh Ba Si, đường hàng hải ngăn cách Đài Loan với Philippines và sau đó đi qua vùng biển phía đông nam Đài Loan. Vào lúc này, lực lượng hải quân và không quân được đặt trong tình trạng cảnh báo, đồng thời hệ thống radar trên đất liền cũng được triển khai để theo dõi chặt chẽ hoạt động của các tàu Trung Quốc. Cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết thêm,
Cơ quan phòng vệ Đài Loan cáo buộc việc Trung Quốc tiếp tục gửi máy bay và tàu xâm phạm lãnh hải và không phận Đài Loan đang gây ra mối đe dọa đáng kể đối với an ninh khu vực. Những hành động như vậy hoàn toàn không phải là hành động của một quốc gia có trách nhiệm trong thế giới hiện đại. Trung Quốc hiện chưa đưa ra bình luận nào về nhóm tàu tác chiến sân bay, vốn xuất hiện trùng với thời điểm Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đến Bắc Kinh. Được biết, vào những thời điểm nhạy cảm, Trung Quốc từng đưa các hàng không mẫu hạm đến gần đảo Đài Loan. Vào tháng 3 năm ngoái, tàu Sơn Đông đã đi qua eo biển Đài Loan chỉ vài giờ trước khi Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Joe Biden chuẩn bị hội đàm. Trong tuyên bố mới nhất về sự có mặt của tàu Sơn Đông, cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết áp lực bên ngoài sẽ không cản trở quyết tâm vươn ra thế giới của Đài Loan. Quân đội Đài Loan sẽ tiếp tục theo dõi sát sao tình hình tại eo biển và giữ vững nguyên tắc không leo thang xung đột, không gây tranh chấp để đối phó với mọi thách thức. Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy nói với nhà lãnh đạo Thái Anh Văn ngày 5 tháng 4 rằng ông lạc quan về triển vọng hợp tác giữa Mỹ và đảo Đài Loan. Đây là cuộc gặp đầu tiên của nhà lãnh đạo đảo Đài Loan với một chủ tịch Hạ viện Mỹ trên đất Mỹ, theo Reuters. Phát biểu với báo giới, ông McCarthy tuyên bố Mỹ phải tiếp tục bán vũ khí cho Đài Loan, cũng như tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại và công nghệ. Ông nhấn mạnh sự hỗ trợ của Washington dành cho Đài Bắc sẽ vẫn kiên định và không lay chuyển. Trung Quốc đã nhiều lần cảnh báo sẽ trả đũa nếu Chủ tịch Hạ viện Mỹ gặp nhà lãnh đạo Thái Anh Văn. Tuy nhiên, một số nhà phân tích nhận định phản ứng của Bắc Kinh sẽ ôn hòa hơn so với chuyến thăm của bà Nancy Pelosi tới Đài Loan vào năm ngoái. Sau chuyến thăm Đài Bắc của cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ, Trung Quốc đã tổ chức nhiều cuộc tập trận quy mô lớn xung quanh hòn đảo. Thậm chí, một nhóm tác chiến tàu sân bay Trung Quốc đã có mặt ở vùng biển ngoài khơi Đài Loan trước cuộc gặp giữa bà Nancy Pelosi và lãnh đạo Thái Anh Văn. Ở diễn biến khác liên quan, người phát ngôn Nhà Trắng Karine Jean-Pierre hôm 5 tháng 4 thông báo Hoa Kỳ tiếp tục kêu gọi Trung Quốc kiềm chế sau chuyến thăm của bà Thái với Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy. Ngày 5 tháng 4, Nhà Trắng thông báo Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ thăm Ireland và Bắc Ireland từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 4. Mục đích nhằm kỷ niệm 25 năm ngày ký hiệp ước ngày thứ 6 tốt lành, Reuters đưa tin. Đây là một thỏa thuận được ký kết giữa chính phủ Cộng hòa Ireland, chính phủ Vương quốc Anh và các đảng phái ở Bắc Ireland ngày 10 tháng 4 năm 1998 nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài nhiều thập kỷ trên đảo Ireland. Đây là một trong những cuộc xung đột nghiêm trọng nhất tại châu Âu trong thế kỷ 20. Trong tuyên bố Nhà Trắng, nhà lãnh đạo Mỹ sẽ có mặt tại Bắc Ireland để đánh dấu tiến bộ to lớn kể từ khi thỏa thuận được ký kết và nhấn mạnh sự sẵn sàng của Mỹ trong việc hỗ trợ vì lợi ích của các cộng đồng. Trở về từ phiên tòa tại Manhattan, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump kêu gọi các thành viên Đảng Cộng hòa tại Quốc hội giảm tài trợ cho Bộ Tư pháp Hoa Kỳ và FBI, một ngày sau khi ông bác bỏ 34 cáo buộc làm sai lệch hồ sơ kinh doanh. Reuters trích thông tin đăng trên Twitter ngày 5 tháng 4 của ông Trump với nội dung cho rằng các thành viên Đảng Cộng hòa tại Quốc hội Mỹ nên giảm ngân sách cho Bộ Tư pháp và FBI cho đến khi các cơ quan tư pháp tỏ ra biết suy nghĩ. Đề xuất của ông Trump sẽ là bước ngoặt lớn đối với các đảng viên Cộng hòa, những người trước đây luôn tài trợ mạnh mẽ cho việc thực thi pháp luật và chỉ trích các đề xuất của phe cánh tả nhằm làm suy yếu các cơ sở cảnh sát địa phương. FBI, một bộ phận của Bộ Tư pháp, là cơ quan an ninh và tình báo nội địa của Hoa Kỳ. Chính cựu Tổng thống Trump đã bổ nhiệm giám đốc FBI hiện tại, Christopher Wray, sau khi sa thải người tiền nhiệm James Comey vào năm 2017. Trong thời gian tại vị từ năm 2017 đến năm 2021, ông Trump cũng ủng hộ việc tăng chi tiêu cho Bộ Tư pháp với ngân sách hàng năm khoảng 39 tỷ đô la, tương đương mức tăng 4%. Hiện tại, ông Trump đang phải đối mặt với 2 cuộc điều tra hình sự của Bộ Tư pháp dưới sự giám sát của một luật sư đặc biệt được Tổng chưởng lý Hoa Kỳ Merrick Garland chỉ định. Một cuộc điều tra nhắm vào những nỗ lực của ông Trump và các đồng minh nhằm lật ngược kết quả của cuộc bầu cử năm 2020. Cuộc điều tra khác liên quan đến các tài liệu mật mà ông Trump giữ lại sau khi rời nhiệm sở. Vào lúc này, Quốc hội khó có thể tuân theo yêu cầu của ông Trump bởi Đảng Cộng hòa đang kiểm soát Hạ viện và Đảng Dân chủ kiểm soát Thượng viện. Đảng Cộng hòa đang kêu gọi cắt giảm chi tiêu liên bang để đổi lấy việc bỏ phiếu nâng trần nợ của Hoa Kỳ, nhưng vẫn chưa đưa ra các đề xuất cụ thể. Việc giảm tài trợ cho cơ quan thực thi pháp luật liên bang cũng không ảnh hưởng đến một cuộc điều tra hình sự khác liên quan đến ông Trump do một công tố viên ở bang Georgia đứng đầu, tập trung vào việc liệu ông có tìm cách lật ngược thất bại trong cuộc bầu cử năm 2020 ở bang Georgia một cách bất hợp pháp hay không.
Kyodo dẫn các nguồn tin ngoại giao cho biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden có thể đến thăm một nhà máy chip do Micron, gã khổng lồ về chip của Mỹ, vận hành ở miền Tây Nhật Bản, khi ông đến dự hội nghị thượng đỉnh G7 ở thành phố Hiroshima vào tháng 5 tới. Theo các nguồn tin, để thể hiện mối quan hệ hợp tác song phương chặt chẽ trong lĩnh vực sản xuất chất bán dẫn, Tổng thống Mỹ sẽ cùng Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida tới thăm nhà máy Micron Memory. Nhà máy đã bắt đầu sản xuất vào tháng 11 năm ngoái và sẽ nhận trợ cấp từ Tokyo. Đại sứ Mỹ tại Nhật Rahm Emanuel tuyên bố đây là khoản đầu tư quan trọng cho sự an toàn và an ninh kinh tế của hai nước. Vào tháng 10 năm 2022, Washington đã công bố các biện pháp kiểm soát xuất khẩu sâu rộng nhằm ngăn chặn các công ty Trung Quốc mua một số công cụ sản xuất chip của Mỹ được cho là sẽ được dùng cho mục đích quân sự. Washington và Tokyo đang tăng cường chuỗi cung ứng cho lĩnh vực sản xuất chất bán dẫn tiên tiến, nguồn tài nguyên chiến lược quan trọng về an ninh quốc gia, trước lo ngại về tầm ảnh hưởng của Trung Quốc trong lĩnh vực này. Theo Kyodo, đảm bảo an ninh kinh tế dự kiến sẽ nằm trong chương trình nghị sự tại cuộc họp của các nhà lãnh đạo G7. Nhóm G7 gồm Anh, Canada, Pháp, Đức, Ý, Nhật Bản và Hoa Kỳ, cũng như Liên minh châu Âu. Trung Quốc kêu gọi Úc tuân thủ các quy tắc của nền kinh tế thị trường và cạnh tranh công bằng. Bà Mao Ninh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 4 tháng 4 khẳng định như vậy khi được đề nghị bình luận về việc Úc cấm ứng dụng TikTok trên tất cả các thiết bị thuộc sở hữu của chính phủ liên bang. Úc ban hành lệnh cấm mới vào ngày 4 tháng 4, trở thành nước đồng minh tiếp theo của Mỹ có hành động chống lại ứng dụng chia sẻ video đến từ Trung Quốc. Theo Reuters, lệnh cấm của Canberra nhấn mạnh mối lo ngại ngày càng tăng của phương Tây rằng Bắc Kinh có thể sử dụng nền tảng TikTok để thu thập dữ liệu của người dùng nhằm thúc đẩy chương trình nghị sự chính trị, làm suy yếu lợi ích an ninh của các quốc gia. Về vấn đề này, phát ngôn viên Mao Ninh cho biết, Trung Quốc luôn khẳng định rõ vấn đề bảo mật dữ liệu không nên trở thành một công cụ để khái quát hóa khái niệm an ninh quốc gia, lạm dụng quyền lực quốc gia và đàn áp một cách vô lý doanh nghiệp của các quốc gia khác. TikTok cho biết họ vô cùng thất vọng trước quyết định của Úc và nói thêm điều này do động cơ chính trị thúc đẩy thay vì căn cứ trên thực tế. TikTok thuộc sở hữu của ByteDance, tập đoàn đặt trụ sở ở Trung Quốc. Cũng trong cuộc họp báo thường kỳ hôm 4 tháng 4, bà Mao Ninh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc tái khẳng định khinh khí cầu dân sự bay về phía lãnh thổ Mỹ là một sự cố đơn lẻ ngoài ý muốn. Bà Mao nói thêm, Trung Quốc kịch liệt phản đối hành vi bóp méo sự thật và thao túng chính trị liên quan đến sự cố này. Bình luận của bà Mao nhằm trả lời câu hỏi của phóng viên về thông tin phát ngày 3 tháng 4 của NBC News. Kênh truyền thông này đã trích lời hai quan chức Mỹ cấp cao và một cựu quan chức Nhà Trắng khẳng định khinh khí cầu Trung Quốc có thể thu thập thông tin tình báo theo thời gian thực khi bay qua nhiều khu vực quân sự trên đất Mỹ. Nhà Trắng và Lầu Năm Góc từ chối bình luận về thông tin của NBC News. Lầu Năm Góc cho biết các chuyên gia vẫn đang tiếp tục phân tích các mảnh vỡ của khinh khí cầu Trung Quốc bị bắn hạ ngoài khơi bang Nam Carolina hôm 4 tháng 2. Liên quan đến căng thẳng tại khu vực Trung Đông, các công dân Palestine đã biểu tình ở giải Gaza để phản đối cuộc đụng độ mới đây giữa cảnh sát Israel và người Palestine sau buổi cầu nguyện buổi sáng và buổi tối tại nhà thờ Hồi giáo Al-Aqsa ở Jerusalem. Reuters cho hay các cuộc đụng độ xảy ra vào tối ngày 5 tháng 4 khi cảnh sát Israel đột kích để bắt giữ và trục xuất hơn 350 người trong nhà thờ Hồi giáo Al-Aqsa, bất chấp lời kêu gọi giảm căng thẳng của Mỹ. Sau vụ đột kích của cảnh sát Israel, các chiến binh Palestine đã bắn ít nhất 9 quả rocket từ giải Gaza vào Israel. Israel cũng đáp trả bằng các cuộc không kích nhắm vào các địa điểm sản xuất vũ khí cho nhóm Hồi giáo Hamas. Hai bên không báo cáo thương vong do các vụ không kích. Tổ chức Hamas không nhận trách nhiệm về các vụ tấn công bằng tên lửa, nhưng cho biết đây là đòn đáp trả cho cuộc đột kích vào nhà thờ Hồi giáo Al-Aqsa. Về phía Israel, phát ngôn viên lực lượng quân đội Daniel Hagari cho biết, theo Aviv không muốn leo thang căng thẳng nhưng sẵn sàng cho mọi kịch bản. Được biết, khu phức hợp Al-Aqsa ở thành phố của Jerusalem là địa điểm thiêng liêng thứ ba của đạo hồi, nơi hàng chục nghìn người cầu nguyện trong tháng Ramadan. Đây cũng là địa điểm thiêng liêng nhất của Do Thái giáo, được tôn kính là núi đền, một di tích của hai ngôi đền Do Thái trong Kinh Thánh. Sau vụ việc, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đổ lỗi cho những kẻ cực đoan khi những người này cố thủ bên trong nhà thờ Hồi giáo bằng vũ khí, đá và pháo hoa. Israel cam kết duy trì quyền tự do thờ cúng, tự do tiếp cận tôn giáo và các cơ sở thờ tự. Chính quyền sẽ không cho phép những kẻ cực đoan, bạo lực thay đổi điều đó, Thủ tướng Benjamin Netanyahu tuyên bố.
Liên quan đến đề xuất thành lập cơ quan quốc hội có nhiệm vụ tư vấn cho các nhà lập pháp về những vấn đề người dân bản địa. Theo Reuters, Đảng Tự do, một trong hai đảng phái chính trị lớn nhất của Úc ngày 5 tháng 4 cho biết họ sẽ phản đối kế hoạch này. Động thái đưa ra sau khi chính phủ của Thủ tướng Úc Anthony Albanese chính thức trình dự luật cho phép tổ chức cuộc trưng cầu dân ý quốc gia, bước đầu tiên hướng tới việc đưa một cơ quan tư vấn độc lập cho người bản địa vào hiến pháp của đất nước. Có tiếng nói ở Canberra sẽ không giải quyết được các vấn đề của những cộng đồng bản địa. Lãnh đạo Đảng Tự do Peter Dutton nói với các phóng viên trong một cuộc họp báo trên truyền hình. Thay vào đó, ông cho rằng việc thành lập các ủy ban khu vực và địa phương trong các cộng đồng bản địa có hiệu quả lớn hơn. Tuy nhiên, ông Dutton cho biết Đảng Tự do ủng hộ việc thay đổi hiến pháp để công nhận người bản địa bằng các biện pháp khác. Miền Bắc Peru tiếp tục chứng kiến lũ lụt hoành hành sau khi mưa lớn lại trút xuống vào 2 ngày đầu tuần này. Hàng loạt tuyến đường chìm vào trong nước, vài ngôi nhà bị sập. Đây là hình ảnh thành phố Piura chìm trong dòng nước đục ngầu vào sáng sớm ngày 4 tháng 4. Cơ quan khí tượng và thủy văn quốc gia Peru cho biết, lượng mưa tích lũy trong những ngày qua ở thành phố Piura đã phá kỷ lục mọi thời đại. Tình trạng ngập lụt ngày càng trầm trọng hơn do thiếu hệ thống thoát nước, do khu vực ngập lụt nằm gần khe núi Elgalo, có địa hình hiểm trở. Ngoài ra, do lũ lụt, dịch vụ nước uống đã tạm thời bị hạn chế ở nhiều khu vực khác nhau khắp miền Bắc Peru. Nhiều người dân cho biết họ đang thiếu các dịch vụ cơ bản như điện và nước uống. Chính phủ Peru ước tính các đợt mưa lũ liên tiếp hiện gây ảnh hưởng tiêu cực cho gần 66.000 người, cũng như đã phá hủy hàng nghìn ngôi nhà. Hồi tháng trước, cơn bão mạnh Yaku gây mưa lớn ở khu vực phía Bắc Peru, khiến chính phủ phải ban bố tình trạng khẩn cấp ở 400 khu vực. Gần 60 người đã thiệt mạng kể từ đầu mùa mưa trong vài tháng qua, Cơ quan bảo vệ dân sự Peru cho hay. Người dân Belgrande cảm thấy như mùa đông đã bất ngờ trở lại khi tuyết rơi dày bất thường vào hôm 4 tháng 4 kèm theo gió mạnh. Tại một công viên ở trung tâm thành phố, trẻ em ném tuyết vào nhau hay đắp người tuyết, trong khi các công nhân đô thị cưa cành cây để phòng ngừa tai nạn. Nhà khí tượng học Nedeljko Todorovic ở Serbia cho biết, ngay cả trong tháng 4, tuyết vẫn có thể rơi ở Belgrande. Nhưng điều này cực kỳ hiếm. Theo dữ liệu suốt 100 năm qua, đây là lần thứ 11 có tuyết rơi vào tháng 4 ở Belgrande. Và theo thống kê vào sáng ngày 4 tháng 4, có nơi tuyết đóng dày hơn 14 cm. Bên cạnh thủ đô Belgrande, một số vùng núi của Serbia cũng bị tuyết bao phủ, có nơi tuyết dày tới 40 cm. Bộ Nội vụ của quốc gia Balkan cho biết, một số ngôi làng đã mất điện. Ở hai nước hàng xóm Croatia và Montenegro, gió mạnh khiến cho các tuyến phà dọc theo bờ biển Adriatic phải tạm dừng. Chính quyền Croatia cũng đã cấm giao thông đường bộ ở một số con đường ven biển. Tại thành phố thủ phủ Pristina của Kosovo, giới chức cảnh báo người dân không đến công viên để tránh nguy cơ bị cây ngã đè trúng. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế của chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.